Xin chào tất cả anh em, và hiện tại Mạnh đang có mặt tại showroom cánh đồng vàng John Deere. Và đây là 3036E tại ngã tư Thọ Sương, Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa. Và đây là showroom cánh đồng vàng John Deere, cánh đồng vàng thưa anh em. Video này Mạnh sẽ giới thiệu cho anh em toàn bộ những cái tính năng thông số kỹ thuật của máy John Deere 3036E. Thưa anh em, 36 mã lực, động cơ nhập khẩu nguyên chiếc từ Nhật Bản và có rất nhiều các cái tính năng tuyệt vời mà các cái dòng máy khác chưa thể bì kịp. Và thưa anh em, máy John Deere là máy số 1 thế giới về với Việt Nam, về với Đông Nam Á của chúng ta, và đặc biệt là ở khu vực miền Bắc. John Deere cánh đồng vàng sẽ chịu trách nhiệm cung cấp các cái sản phẩm John Deere và các cái dịch vụ bảo trì bảo dưỡng của John Deere toàn khu vực miền Bắc, từ Hà Tĩnh trở ra đến Hà Giang. Thưa anh em, Hà Tĩnh đến Hà Giang là John Deere tại ngã tư Thọ Sương, Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa. 3036E có động cơ được nhập khẩu nguyên chiếc từ Nhật Bản. Đây ạ, Mạnh mở cái buồng động cơ cho anh em xem. Đây, động cơ nguyên chiếc từ Nhật Bản đây ạ. Thưa anh em, đây. Đó. 3TNV88 nhập khẩu nguyên chiếc từ Nhật Bản. Một động cơ 3 máy. Thưa anh em, một động cơ 3 máy diesel phun nhiên liệu trực tiếp. Nó có cái chỉ số tiêu hao nhiên liệu rất là thấp, nó tiết kiệm nhiên liệu một cách rất là tuyệt vời. Và đây là một cái hãng sản xuất động cơ của Nhật chuyên cho động cơ thủy, tức là dùng trong các cái môi trường muối mặn. Thưa anh em, muối mặn thì nó rất là khắc nghiệt và cái động cơ của nó rất là tốt. Đó là một điều đầu tiên mà Mạnh muốn giới thiệu đến anh em. Bơm tiếp liệu bằng điện và lọc nhiên liệu, lọc tách nước, có van khóa tử tế cụ thể, và có anh em thấy người ta rất là quan trọng, người ta đã bảo vệ cái lọc này bằng một cái cục sắt, cục thép rất là to. Ngoài ra nó còn có cả lọc tinh, lọc nhiên liệu tinh, để luôn luôn bảo vệ được cái bơm cao áp và bảo vệ được cái động cơ một cách tốt nhất. Thưa anh em, đây ạ, lọc nhiên liệu tinh. Đó là một phần sơ thôi, một phần sơ về động cơ. Và điều đặc biệt, 36 mã lực nhưng mà nó có mô men xoắn, tức là cái độ quay của nó, độ thoát tải của nó. Ví dụ chúng ta sới, chúng ta kéo cầy, nó đến 128, sức xấp xỉ 128 Newton nhân mét, thì nó thoát tải cực kỳ là tốt thưa anh em. Và thưa anh em, điều thứ hai Mạnh cung cấp cho anh em các cái thông tin. Thứ nhất, anh em thấy tạ của nó rất là to, 4 cục tạ 32 kg ở phía trước. Máy 3036 2 cầu, truyền động 2 cầu thưa anh em, có cái gầm rất là cao thưa anh em. Đây ạ, gầm cao, người ta gọi là gầm cao máy thoáng thưa anh em. Đây, gầm này nó đến 39 thưa anh em, 39 cm, gầm cao đến 39 cm để chúng ta có thể lội lầy được ở những cái vùng lầy rất là tốt. Có những cái máy mà dùng cho dụng nước lội lầy. Và kích thước bánh trước là 8-16, kích thước bánh trước 8-16. Bánh sau thưa anh em, bánh sau có kích thước 12.4-24. Đó là thông số kích thước của bánh sau. Và thưa anh em, chiều rộng của máy đây ạ, chiều rộng của máy để anh em có thể tiện cho cái việc mà chúng ta làm luống thì hoàn toàn có thể dùng được những cái dàn sới 1m82, 1m75, 1m64 vô tư thưa anh em. Cao nhất là được 1m82 và bề rộng của nó là 1m45, chính xác là 1m45 phân rưỡi thưa anh em, 1m45 phân rưỡi. Chiều rộng của nó rất là hợp lý cho chúng ta, những anh em nào mà làm đất khô, đất màu, làm lên quán, lên luống thì nó rất là tuyệt vời. Và thưa anh em, điều tiếp theo thứ ba là Mạnh muốn nói đến với anh em, đó là hệ thống khung gầm được kết cấu bởi những cái hệ thống sắt thép rất là nặng. Thưa anh em, Mạnh cứ dùng cái từ đó cho anh em dễ hiểu. Những cái hệ thống khung gầm rất là nặng. Đây ạ, đường trước, đường sau. Thưa anh em, mời anh em đi lại phía sau, Mạnh sẽ cho anh em thấy những cái hệ thống sắt thép cực kỳ là nặng. Đây, toàn thịt nạc không. Thưa anh em, đúng là một cái loại dòng máy của Mỹ. Mạnh cũng rất thích những cái loại máy móc mà nó có cái hệ thống khung gầm rất là nặng. Đây ạ, cầu sau thẳng này, anh em thấy ạ. Đó, anh em đi lùi ra xa một chút sẽ thấy này, hệ thống cầu sau thẳng, thấy không ạ? Rất nhiều anh em hiểu về máy móc, hiểu về cầu số sẽ rất thích cái cầu sau thẳng này thưa anh em. Đó là một vài nét sơ về cái hệ thống khung gầm, kết cấu, cơ khí của cái máy John Deere 3036E. Và Mạnh sẽ đi cho anh em đến phần tiếp theo,
đó là hệ thống số. Thưa anh em, hệ thống số của 3036E anh em đã thấy ngay từ đầu video. Tiến này, lùi này, tiến về mo này, tiến này, về mo này, lùi này. Máy đang đứng im thôi anh em. Đây là tình trạng máy đang đứng tại chỗ. Và tiến lùi, bật cái cần số không cũng đã thấy nó rất là dễ dàng rồi. Thưa anh em nghĩ rằng nó dễ dàng như vậy thì nó phải bằng điện hay bằng thủy lực, nhưng mà hoàn toàn không phải. Thưa anh em, hoàn toàn bằng cơ. Bằng cơ 100% số bằng cơ. Và có 8 số tiến, 8 số lùi. Và cần tiến lùi đặt ngay cái tay điều khiển của anh em, ngay gần dưới vô lăng. Và không cần phải hất lên hay không cần phải thao tác, chỉ cần đẩy lên hoặc là kéo xuống, hết phim. Không cần phải hất lên hất xuống, để cho anh em có thể thao tác tiến lùi một cách rất là nhanh. Khi mà chúng ta cua bờ, cua góc, gặp bờ gặp góc thì chúng ta thao tác rất là nhanh. Chúng ta chỉ cần côn phanh lại một cái, kéo lại là nó lùi, không cần hất lên hất xuống, hay là không cần phải một thao tác hóc số, không phải sợ hóc số, nó rất là mượt thưa anh em. Đó là một điều mà Mạnh cảm nhận rằng cái máy của Mỹ đúng là nó khác thật so với các cái dòng máy khác. Đó là một cái điểm cộng rất là tuyệt vời thưa anh em. Đó là phần số. Và chúng ta đi đến một phần rất là quan trọng, đó là phần hệ thống thủy lực. Thưa anh em, hệ thống thủy lực nó là bơm thủy lực cũng giống như bao dòng máy khác, nhưng có một điều đặc biệt, một điểm cộng mà Mạnh cho rằng nó rất là nhiều tiền. Nếu như mà anh em xét về giá tiền thì hãy nhớ cái giá trị này. Mạnh nói không đùa đâu. Nhiều người chế ben, chế móc, đặc biệt là chế các cái làm ủi. Thì đây, thưa anh em, đây là cái van tích hợp có sẵn trên máy, nguyên bản của máy, và người ta gọi là van zin thưa anh em. Van thủy lực kép 2 cửa ra vào để chúng ta có thể hoàn toàn lắp được những cái xi lanh thủy lực để có thể ben ủi nâng lên hạ xuống, hoặc là những cái móc xới. Và điều quan trọng thưa anh em, đây ạ, Mạnh là cái ghế này cho anh em xem. Anh em thấy cái cần số này không ạ? Ở cái cần điều khiển thủy lực này người ta có sẵn luôn. Ví dụ như thế này là xi lanh đi ra, thế này là xi lanh thụt vào, nó có sẵn nha. Anh em chỉ cần lắp thêm TIO thủy lực và lắp thêm xi lanh là xong. Đây, lắp thêm TIO thủy lực và lắp xi lanh là xong. Rất thích những cái máy nào mà nó tích hợp rất là nhiều tính năng cho anh em. Khi mà chúng ta sử dụng máy, khi mà chúng ta dùng cái máy kéo thì chúng ta phải muốn làm được rất là nhiều việc, để chúng ta có thể sử dụng cái máy nó tính năng nó hoàn toàn cả năm cả tháng để mà biết được, để mà có được những cái lợi ích kinh tế rất là tốt. Thì đặc biệt là phải tích hợp rất là nhiều các cái công năng, và đặc biệt là cái hệ thống thủy lực tích hợp đó. Ít nhất các cái dòng máy khác nếu muốn có thì phải thêm, thưa anh em, gần 30 triệu mới lắp thêm được cái bộ đó. Và 30 triệu đó chỉ là đổi chế thôi, còn cái này là nguyên bản trên máy. Chính vì thế đó là một điểm cộng thứ ba mà Mạnh đánh giá đối với cái máy 3036 của John Deere này rất là tuyệt vời. Và thưa anh em, hệ thống thủy lực thì có xi lanh bên trong, cũng như là các cái càng nâng thủy lực nó rất là to, rất là dày, để chúng ta đảm bảo được cái sức nâng của nó rất là tốt. Và sức nâng lên đến 910 kg thưa anh em. 910 kg, nâng cái nông cụ lên 910 kg với máy 3036 thì đó là một điều tuyệt vời. Khi mà chúng ta sử dụng các cái sới mà rộng, cũng như là chúng ta sử dụng các cái sới mà khi chúng ta sới đất quánh mà nó bám đất rất là nặng thì nó nâng lên một điều tuyệt vời. 910 kg. Hệ thống thủy lực tích hợp thêm bốt lái trợ lực 100%. 100%. Đây ạ, bốt lái thủy lực có xi lanh rời thưa anh em. Đây, xi lanh lái trợ lực đây. Và với cái xi lanh lái trợ lực này 100% thì nó mang lại cho chúng ta cái cảm giác lái cực kỳ tuyệt vời. Và cảm giác lái là một chuyện, nhưng mà độ bền của nó rất là cao hơn đối với các cái loại bốt lái cơ truyền động thủy lực. Thưa anh em, bốt lái cơ truyền động thủy lực tức là có cái bốt lái nó nằm ngay ở đầu của cái hệ thống cầu trước. Bốt lái nằm ngay đầu mà nó có cái trục xoay mà nó xoay thế này để nó lái sang hai cái thanh thước lái phía trước, đó là gọi là bốt lái cơ trợ lực thủy lực. Còn đây là thủy lực hoàn toàn. Nhưng thủy lực hoàn toàn thưa anh em, khi mà chúng ta có vấn đề hoặc là tắt máy, chúng ta vẫn có thể lái được. Đây ạ, vẫn lái. Đây, anh quay xa ra một chút cho anh em thấy cái tay lái của Mạnh đang quay này. Đây, quay ra phía này. Đây, đấy, anh em thấy không? Đây là tình trạng tắt máy.
mà chúng ta đây quay lái này, anh em thấy mà đây quay lái bánh nó vẫn quay bình thường. Đó là sơ sơ về hệ thống thủy lực. Hệ thống kết nối cầu trước, hệ thống khung gầm cầu trước, nó có thêm cả van xả. Thưa anh em, van xả gió của cầu trước đây. Thưa anh em, đây là van xả gió. Van xả gió của cầu trước, thấy không? Đây van xả gió của cầu trước. Đây là van xả gió của cầu trước. Đây ạ. Đây nè. Đây là van xả gió cầu trước. Rồi. Thưa anh em, đó là van xả gió của hệ thống cầu trước để làm gì? Để nó giảm cái áp suất của dầu nhớt khi mà nóng lên, để tránh trường hợp chúng ta đi quá nhiều, chúng ta chạy quá nhanh, cầu trước quá nóng mà nó bị hỏng phớt. Thưa anh em, đẩy phớt bởi vì cái áp lực của thủy lực và không khí khi nó nóng lên nó sẽ đẩy hỏng ra cái phớt của chúng ta. Mình đã có một số video nói về cách chế cái van, chế cái đường ống xả gió của cầu trước rồi để cho bảo vệ cái hệ thống phớt, và anh em cũng đã làm rất là nhiều và nó rất là hiệu quả. Thưa anh em, các cái đời máy cao cấp nó sẽ có những cái đó thưa anh em, và đó là phần thứ tư. Và thưa anh em, phần thứ năm đó là hệ thống điện. Hệ thống điện thì đèn này, đèn của John Deere. Thưa anh em, đèn của John Deere nhìn rất là hiện đại, rất là kinh điển. Đây ạ, đèn rất là hiện đại, rất là kinh điển, và có cái hệ số chiếu sáng rất là cao. Thưa anh em, rất là cao để đảm bảo cho chúng ta có thể làm tối làm đêm một cách rất là tuyệt vời. Và đây có một cái đèn phía sau cũng để bố trí khá là cao. Thưa anh em, đây đèn phía sau bố trí khá là cao và hoàn toàn chúng ta có thể quay được đây, đèn chiếu xa phía sau đây ạ. Đó, bố trí rất là cao để chúng ta có thể làm tối làm đêm một cách chủ động. Và một điều đặc biệt, một điểm cộng tiếp theo thưa anh em, đó là thưa anh em, cổng điện chờ, cổng nguồn điện chờ phía sau đây ạ. Cổng nguồn điện chờ phía sau 7 chân. Thưa anh em, cổng điện chờ, nguồn điện chờ phía sau 7 chân để giúp cho anh em có thể lấy được nguồn điện cho các cái thiết bị nông cụ phía sau cần phải sử dụng điện. Thưa anh em, cần phải xin nhan, cần phải mọi thứ thì nó đã tích hợp với những cái thao tác xin nhan mọi thứ trên phía bảng táp lô này rồi thưa anh em. Và thưa anh em, đây nó đã tích hợp với những cái bóng đèn cảnh báo nguy hiểm này, xin nhan trái, xin nhan phải, rồi mọi thứ ở trên bảng táp lô nó được kết nối với cái cổng điện chờ phía sau. Và thưa anh em, hệ thống cảnh báo điện của nó còn có cảnh báo nhớt, cảnh báo nhiên liệu, đồng hồ nhiên liệu, và đặc biệt nó có đồng hồ đo nhiệt độ động cơ để luôn luôn bảo vệ cái động cơ một cách rất là tuyệt vời. Thưa anh em, đây đồng hồ bảo vệ nhiệt độ động cơ. Thưa anh em, đó đồng hồ bảo vệ nhiệt độ động cơ để cho chúng ta có thể kiểm soát được nhiệt độ động cơ một cách tuyệt vời. Và thưa anh em, đó là những cái hệ thống thông tin kỹ thuật của máy 3036E. Theo Mạnh đánh giá thì có một số điểm cộng như sau. Thứ nhất là động cơ nhập khẩu nguyên chiếc từ Nhật Bản. Thứ hai đó là gầm cao. Thưa anh em, đó là gầm cao gần 40 cm để chúng ta có thể lội lầy được. Thứ ba đó là có hệ thống tích hợp hệ thống thủy lực kép để chúng ta lắp thêm cái hệ thống nâng ben, nâng móc, nông cụ mọi thứ ở phía sau. Nâng ben, nâng móc, và có thể lắp được các cái hệ thống về ben san, ben ủi để chúng ta có thể chủ động, và chỉ cần lắp thêm tiêu là xong, có tay điều khiển tử tế. Đó là điểm cộng thứ ba thưa anh em. Điểm cộng thứ tư ở đây đó là hệ thống thủy lực lái là được trợ lực hoàn toàn bằng xi lanh. Trợ lực hoàn toàn bằng xi lanh rất là công năng và rất là bền bỉ thưa anh em. Và một điểm cộng thứ năm mà Mạnh cho rằng đó anh em phải hiểu và phải biết nó, đó là cái thời gian bảo hành rất là dài, đến 1.500 giờ. Bảo hành thì chưa quá quan trọng, nhưng mà thưa anh em, thời gian để chúng ta phải bảo dưỡng, thay dầu, thay nhớt nó mới tốn kém chi phí của chúng ta. Đó là thời gian thay nhớt nó dài hơn. Nó lần đầu tiên nó đến hơn 100 giờ, và lần thứ hai trở đi nó đến 600 giờ, hơn 600 giờ chúng ta mới phải bảo dưỡng, thay dầu, thay nhớt, bởi vì cái chất lượng máy rất là tốt và chất lượng dầu nhớt cũng rất là tốt. Và đó là điểm cộng thứ 5 thưa anh em. Một điểm cộng nữa cho hệ thống máy móc, đây là hệ thống sắt xi nó rất là chuẩn, và độ nặng của nó thưa anh em, hệ thống sắt xi rất là bự, rất là nặng. Và thưa anh em, mình cung cấp cho anh em một thông tin để mà có một điểm cộng, đó là cân nặng của cái máy 3036E này 1 tấn 263 kg thôi, tức là 1.263 kg rất là hợp lý cho chúng ta có thể lội được ở đồng nước thưa anh em.
Và đó là những cái điểm cộng mà Mạnh đánh giá nó rất là tuyệt vời, và từ đó nó sinh ra một cái giá cũng rất là tuyệt vời thôi anh em. Nếu anh em nào quan tâm thì hãy truy cập website đồng-vàng.vn đây anh em, đồng-vàng.vn, hoặc gọi tới số điện thoại 0343 528 789. Những cái tích hợp như vậy đối với những cái máy thông thường thì giá của nó phải lên tới suýt sát, thưa anh em, suýt sát gần 400 triệu mới có thể đủ những cái tích hợp như vậy. Nhưng đối với máy này thì chưa đầy 300 triệu, thưa anh em, chưa đầy 300 triệu là anh em có thể sở hữu được cái máy này. Chính hãng của John Deere nha thưa anh em, được mở bảo hành bảo dưỡng và được là khách hàng chính thức của John Deere Mỹ. Đó là một điều rất là tuyệt vời, và được họ lo cho chúng ta rất nhiều các cái hệ thống dịch vụ bảo hành bảo dưỡng về sau thưa anh em. Hy vọng rằng anh em có đầy đủ thông tin, chỉ chưa đầy 300 triệu thôi thưa anh em, 3036E. Hy vọng anh em có đầy đủ thông tin để trước khi chúng ta đầu tư máy, để chúng ta đầu tư được một cái máy thật sự là hiệu quả, thật sự là bền lâu, thật sự là mang lại lợi ích kinh tế cho gia đình. Đó là một điều mà kỹ thuật máy KTM cũng như cá nhân Mạnh mong muốn. Và nếu anh em còn thắc mắc, còn băn khoăn thì hãy gọi vào số điện thoại 0343 528 789 hoặc truy cập website đồng-vàng.vn để biết thêm chi tiết, hoặc đến trực tiếp tại showroom đại lý chính thức cánh Đồng Vàng John Deere tại ngã tư đường mòn Hồ Chí Minh, xã Thọ Xuân, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, để được lái thử máy, được trải nghiệm thật sự những cái máy này, và để biết được giá trị của nó còn rẻ hơn nhiều so với các cái dòng máy khác. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở các video tiếp theo, và Mạnh sẽ live và Mạnh sẽ review cho anh em tất cả các cái dòng máy về John Deere, tất cả các cái mã lực liên quan. Hy vọng rằng đây là những cái thông tin để anh em có những cái hy vọng rằng đây là những thông tin hữu ích để anh em có những cái quyết định đầu tư cho nó sáng suốt. Nhớ nhấn vào chuông và nhấn vào đăng ký mỗi khi KTM kỹ thuật máy nhớ nhấn vào chuông và đăng ký mỗi khi KTM kỹ thuật máy có những video mới. Xin chào và hẹn gặp lại vào video lần sau.